Hello. Ok, hôm nay tại ô tô Ngọc Hà nhé. Em xin review cho mọi người một cái tính năng rất là hay. Cái tính năng rất là hay, một cái sự kết hợp rất là hay. Đó, được thực hiện bởi là GM Đông Sài Gòn và ô tô Ngọc Hà. Đấy, thì đấy là một cái tính năng mà mọi người cũng đã biết cái đấy khá lâu. Đó là tính năng đê nổ từ xa trên chiếc khỏi zin. Nhưng mà tại sao em lại nói là một sự kết hợp hoàn hảo, thì đó là nó được kết hợp với nút đê nổ start top. Đó là hai cái lời nó cộng lại với nhau rất là hay. Thì tại sao nó lại hay thì em sẽ review cho mọi người nhé. Thì cái đầu tiên mọi người có thể biết là đối với cái nút đê nổ lắp thêm ngoài này. Đó. Đối với nút đê nổ lắp thêm ngoài này á, là nó cũng có tính năng đê nổ từ xa bằng cách bấm lệnh. Đấy. Nhưng mà cái bấm lệnh của nó khá là phức tạp và cái thao tác cũng khá là nhiều lệnh. Ví dụ ở xe đang ở trạng thái khóa. Đấy. Đấy, em bấm khóa rồi nhé. Bây giờ muốn đê nổ từ xa chúng ta sẽ phải bấm là 4 lệnh. Mở này, đóng này, mở này, đóng này. Đấy. Ok, xe đã nổ máy. Đó, xe nổ máy này, hướng mở này, xe nổ máy này. Đó, các cái thông số đã lên, đèn tốc độ đã lên. Tuy nhiên là chúng ta không thể bấm mở cửa để mà mở cửa ra được. Đó, thấy chưa? Thì chúng ta đối với bộ đèn nổ từ xa mà tính năng này chúng ta phải dùng chìa khóa cơ. Đó, mở cửa ra. Đây, khi đó mình mới mở cửa vào xe được. Khi đó mình mới mở cửa vào xe để mà khởi hành xe để đi. Đó. Thì đó chính là cái tính bất tiện với cái tính năng đèn nổ từ xa của bộ start top này. Đó. Thì với cái việc mà sử dụng tính năng đèn nổ từ xa bằng chìa khóa zin, đó là nó được thực hiện bởi GM Đông Sài Gòn á, là hoàn toàn là chạy bằng phần mềm. Tức là chúng ta sẽ nạp phần mềm chính hãng của GM vào hộp điều khiển của xe này và sẽ sử dụng được cái tính năng đèn nổ trên chìa khóa zin này. Đó. Em sẽ thao tác cái tính năng đèn nổ trên chiếc khóa zin cho mọi người xem nhé. Em đã tắt máy này. Ok, ra cửa này. Em sẽ bấm lắp cửa nhé, gương gập này. Ok. Đó. Đấy, mọi người thấy là đèn trống trồm nó vẫn sáng này. Bây giờ chúng ta chỉ cần bấm dí cái nút lốc này. Đó, đã nổ này, đèn led đã sáng này. Đó. Và để mà vào xe chúng ta chỉ cần bấm mở cửa. Đó. Đấy, chúng ta bấm mở cửa và chúng ta có thể bước vào xe rất là đơn giản, không cần phải rút chìa khóa cơ ra giống như tính năng đèn nổ của cái bộ này nữa. Đấy. Và khi vào xe thì chúng ta chỉ cần nhấn 2 lần cái nút đèn nổ này là nó khởi động tất cả các cái thông số và chúng ta có thể đi. Đấy. Đó, xe đã nổ nhưng mà tất cả các cái thông số đèn và điều hòa bằng lỗ không hoạt động. Đó. Mọi người có thể thấy vòng tua đang chạy đó, đang ở mức trên 700 đó. Điều hòa hoạt động bình thường nhé. Thì cái tính năng đèn nổ từ xa trên chìa khóa zin nó hay ở chỗ là cái trạng thái mình bật điều hòa trước đó như thế nào thì khi mà đèn nổ nó cũng như thế. Hiện tại vẫn gió đang mát này. Đó, vẫn đang mát. Tuy rằng là các cái đèn nó không hiển thị nhưng mà trạng thái hoạt động của nó vẫn là đang là hoạt động theo cái trạng thái cũ của cái xe hoạt động. Đấy, bây giờ em sẽ nhấn 2 lần nút đèn nổ nhé. Đó.
Thì đó là bảng tập lô, tất cả các thông số trên đồng hồ tập lô là đã lên này. Đó. Đó. Và khi đó chúng ta có thể là khởi hành đi. Rồi. Đó. Thì em có thể nói đây là một cái sự kết hợp hoàn hảo. Với cái thế mạnh của nút đề nổ là giúp cho chúng ta không cần phải là rút chìa khóa ra cho vào ổ bắt tiền nữa. Và tính năng đề nổ từ xa bằng chìa khóa zin nó giúp cho chúng ta đề nổ nhanh chóng mà không cần phải quá nhiều thao tác, mà nó lại hoạt động zin bằng phần mềm zin. Tính năng này chỉ kích hoạt bằng phần mềm mọi người nhé, không cần phải làm đấu nối bất kỳ cái gì nữa. Còn tất nhiên bộ đề nổ thì nó là phải chích đầu rồi. Đó. Bộ đề nổ là phải chích đầu rồi. Đó. Nhưng em nói đến một sự kết hợp rất là hay, rất là đáng đồng tiền bật gạo mọi người ạ. Bởi vì là em là một người sử dụng xe rất là nhiều, và buổi sáng đưa con cái đi học hay là bản thân em cũng thế, thì thông thường em đề nổ từ xa nó, rồi là sau đó các con lên xe, khi đó là em cũng lại xe là đi luôn. Đấy. Mà em nghĩ là chắc là với cái tính năng đề nổ từ xa này thì khi mọi người lên, mọi người sẽ rất hay thường xuyên sử dụng hơn. Đó, rất tiện cho mình đi lại gần là bấm đề nổ từ xa, sau đó là vào xe và bấm 2 lần để cho đồng hồ tập lô nó sáng lên, là mọi người có thể cho xe khởi hành đi được. Đó. Thì hiện tại là với cái tính năng đề nổ từ xa trên chiếc khóa zin này á, là đang chi phí cho nó là 2 triệu, và bộ đề nổ này cũng tầm chi phí đó. Đấy. Đó. Thì hôm nay em xin là review cho mọi người cái tính năng này, sự kết hợp này. Sự kết hợp này em thấy là rất là hay, rất là đáng giá. Đó. Thì mọi người có thể liên hệ qua Facebook của em hoặc là tới là ô tô Ngọc Hà nhé, số 9 Mai Hắc Đế, thành phố Vinh An, để biết thêm chi tiết và trải nghiệm thêm cái sản phẩm trên xe em này. Tất cả mọi thứ đều full tính năng ẩn rồi. Cruise control, lim, gạt mới INT, áp suất lốp. Đó. City mode, auto light, và đề nổ trên chiếc khóa zin. Kèm vào đó nữa là đang được GM Đông Sài Gòn là update bản Remap V3, và cùng em đã chạy rất là mượt, rất là cảm giác rất là phấn khích. Đấy. Thì cái này còn mọi người có thể đến tại ô tô Ngọc Hà để trải nghiệm nhé. Em xin cảm ơn và xin chào mọi người.